Hello anh chị em, ngày hôm nay thì chúng ta cùng tìm hiểu về chủ đề vi khuẩn và virus anh chị em nhé. Thế thì bệnh trên cá chép coi ngày càng trở nên phức tạp và khó điều trị. Có nhiều nguyên nhân dẫn đến cái hiện tượng trên như là mật độ nuôi cá trong hồ dày, môi trường nước không được xử lý tốt dẫn tới ô nhiễm, thiếu cân bằng dinh dưỡng trong thức ăn, điều trị thì dùng thuốc không đúng bệnh và đúng liều lượng. Qua quá trình chia sẻ và trị bệnh cho nhiều anh chị em thì Long thấy rằng có rất nhiều anh chị em nhầm lẫn trong việc chẩn đoán bệnh. Thực ra theo đúng quy trình chuẩn ở các trại, muốn chuẩn bệnh cho cá một cách chính xác thì người ta tiến hành các bước như sau. Một đó là kiểm tra yếu tố như là thức ăn, môi trường nuôi, rồi đã dùng thuốc và các sản phẩm khử trùng trong thời gian trước khi xuất hiện dấu hiệu bệnh trên cá. Qua đó người ta sẽ loại trừ và tìm ra nguyên nhân cá bệnh. Hai là kiểm tra các chỉ số môi trường trong hồ nuôi để đánh giá cái mức độ gây độc cho cá. Ba là đánh giá khả năng lây nhiễm tới các vật chủ trung gian cũng như là quá trình lây nhiễm chéo giữa cá với nhau. Bốn cuối cùng mang cá tới phòng thí nghiệm để xét bệnh và tìm tác nhân gây bệnh cho cá. Tuy nhiên trong quá trình chẩn đoán bệnh, tốt nhất là anh chị em chẩn đoán các nguyên nhân thực tại để đánh giá được loại bệnh để kịp thời cứu chữa. Còn nếu mà để càng lâu thì bệnh sẽ càng nguy hiểm cho cá hơn. Ở video này thì Long sẽ đưa đến cho anh chị em những dấu hiệu cơ bản để anh chị em có thể phân biệt một cách tương đối hai loại tác nhân gây bệnh cho cá là vi khuẩn và virus, để anh chị em đưa ra những quyết định hợp lý, giảm được tổn thất cá trong hồ của anh chị em nhé. Triệu chứng bệnh do tác nhân vi khuẩn: cá lờ đờ này, giảm ăn và trên cơ thể xuất hiện các đốm đỏ, vây bị cụt hoặc là xơ một phần. Như anh chị em đã biết là đối với các loại vi khuẩn, khi chúng xuất hiện và phát bệnh thì thường sẽ gây bệnh trên toàn bộ cơ thể cá, bởi vì nơi chúng có thể tấn công là xâm nhập tận vào trong nhân của tế bào. Vi khuẩn gây bệnh thì tấn công vào từng vùng của cơ thể, đôi khi cũng gây nhiễm trùng cho toàn bộ cơ thể, nhưng đầu tiên chúng sẽ gây tổn thương trong một hoặc là vài bộ phận trên cơ thể trước khi lan rộng trên toàn thân cá. Tiếp theo là triệu chứng bệnh tác nhân là virus. Thì cá thường bơi lờ đờ và bỏ ăn, toàn thân của cá đa phần hầu hết sẽ bị sẫm màu và xuất huyết. Các dấu hiệu như là đỏ toàn thân và hệ thống nội tạng cũng như là các bộ phận khác đều có dấu hiệu bị sưng phù hoặc xuất huyết. Qua đó thì anh chị em có thể thấy là việc phân biệt các tác nhân gây bệnh thì không quá khó. Tuy nhiên trong thời điểm hiện tại với cái mức độ ô nhiễm môi trường cao và nhiều các tác nhân gây bệnh như hiện nay thì hầu hết cá khi phát bệnh sẽ không chỉ xuất hiện vi khuẩn và virus mà cá có thể là tạp nhiễm bởi nhiều tác nhân gây bệnh khác. Do vậy là khi đánh giá bệnh tại hồ, lắm anh chị em sẽ nhầm lẫn trong cái việc chẩn đoán bệnh. Vậy giải pháp để ngăn chặn những cái hậu quả do dịch bệnh gây ra, cần anh chị em có những cái quyết định hợp lý. Nếu anh chị em nắm chắc được những cái quy tắc phòng và trị bệnh như sau. Đầu tiên là ổn định môi trường sống của cá, tức là anh chị em cần đảm bảo nước trong hồ luôn đảm bảo ở ngưỡng an toàn cho cá sinh sống. Tiếp theo là tăng cường sức khỏe cho cá nuôi trong hồ bằng vitamin và khoáng chất, cung cấp oxy đầy đủ cho hồ cá. Tiếp đó là ngăn chặn cái sự xâm nhập của mầm bệnh từ các nguồn gây nhiễm bằng cách là anh chị em nên khử khuẩn định kỳ cho hồ nuôi, hoặc là khi có biến động về thời tiết hay là chuyển mùa thì anh chị em chú ý sổ lãi cũng như là dùng men tiêu hóa giúp cho cá có hệ tiêu hóa ổn định hơn. Ngoài ra thì cũng cần lưu ý cái việc là khi cho cá ăn, hạn chế người lạ thò tay xuống hồ nuôi cá của anh chị em nhé. Nếu có thì hãy khử khuẩn trước khi làm cái điều này. Có một cái điều đặc biệt mà anh chị em cần chú ý, đó là cái nguồn nước đầu vào cần ổn định. Từ cái việc cân bằng pH cho tới khử trùng, tránh cái hiện tượng cá bị sốc nước mới, anh chị em nên có những cái sản phẩm để cân bằng pH cũng như là khử kim loại, cũng như là những cái chất độc trong nước, làm mềm nước hay là khử phèn nếu anh chị em dùng nước giếng. Có như vậy thì mới không ảnh hưởng tới cá đang khỏe mạnh trong hồ của anh chị em. Định kỳ anh chị em nên kiểm tra về các chỉ số trong nước như là độ oxy hòa tan này, độ pH, NH3 hay NH4, NO2 để đảm bảo cá có cái môi trường tốt nhất để phát triển cơ thể. Ngoài ra cái việc dùng cám chất lượng cũng giúp cho cá hạn chế bệnh về đường tiêu hóa cũng như là cái việc tăng CM cho cá. Ngoài ra thì định kỳ anh chị em cũng cần thay nước cũng như là bổ sung vi sinh này cho hồ cá để cá có cái không gian cũng như là nguồn nước mới.
Cá koi thì rất thích điều này vì chúng cho rằng hồ rộng thì mới có cái nguồn nước mới liên tục. Việc này rất tốt cho việc phát triển của cá anh chị em nhé. Ok, hôm nay thì chia sẻ với anh chị em những cái dấu hiệu cơ bản về vi khuẩn và virus để anh chị em có thể có thêm những cái kiến thức để phân biệt bệnh cho cá. Rất mong những cái kiến thức này hữu ích và giúp ích được cho anh chị em để hồ cá của anh chị em luôn sạch bệnh và cá khỏe mạnh. Xin chào và hẹn gặp lại anh chị em ở những video lần sau.